các bạn. Hôm nay cùng tô bút xanh này với mình nhá. Đầu tiên mình sẽ tô trước bút này màu xanh trước. Tiếp theo mình sẽ tô chú vịt này màu vàng. Theo áo mình sẽ tô màu tím. Theo mình sẽ tô nơ màu đỏ. Tiếp theo mình sẽ tô mắt. Mọi thứ này mình sẽ tẩm màu vàng đậm. Vậy là mình đã tô xong rồi. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo nhé.